Hôm trước mới lên clip những điều tệ của Call of Duty Mobile Việt Nam. Xong anh em gắt vai hò bảo con game làm chóa thì có pay to win đâu. Cho nên ngày hôm nay tôi đã phải lên luôn một chiếc clip về vấn đề này, giải quyết ổn thỏa để anh em đỡ phải sốt ruột. Và không phải để anh em phải chờ lâu. Chúng ta vào trailer nào. Dẹp mẹ cái intro đi, đang sốt hết cả ruột đây. Để mà nói pay to win, tức là trả tiền để có lợi thế hơn đối thủ, chúng ta cần phải làm rõ vấn đề về kỹ năng và nạp. Nó là hai cái chuyện hoàn toàn khác nhau, nhưng mà nó lại liên quan tới nhau. Và điều mà nhà làm game làm rất tốt, đó chính là cách mà họ đã thả một chút lợi thế để có thể kiếm về những khoản doanh thu. Đầu tiên để nói về việc trả tiền để có thêm lợi thế, và một khảo sát nhanh thì có tới 75% anh em đồng ý tới việc con hàng đang mang trong mình yếu tố này. Để làm rõ vấn đề hơn thì chúng ta cùng nhìn vào ví dụ sau. Thông thường, việc so sánh vẫn hay bị áp đặt là một nhân vật có kỹ năng so với một người bình thường không có kỹ năng nhưng mà nạp để có lợi thế. Quay trở lại cách đây 4 năm về trước, khi ấy phiên bản AK-47 Red Action mà nhà làm game đã vô tình đưa đẩy một cái hiệu ứng bắn xa hơn cây AK-47 thường. Player A sở hữu cho mình một kỹ năng thượng thừa, điếu cần phải nạp nủng cái gì cả, chơi súng cơ bản thôi. Còn phía bên còn lại là Player B, bắn thì gà nhưng được cái nhà mặt hồ gươm, tiền không phải suy nghĩ, sở hữu súng nạp với lợi thế tăng tầm bắn vũ khí. Tất nhiên chẳng mấy chốc mà với cái đầu óc bị thịt của mình thì B ngã xuống với sự cay cú, bởi cuộc đời có tiền chưa phải là tất cả. Bây giờ chúng ta hãy thay Player B bằng chính Player A, tức là trình độ ngang nhau, khả năng sử dụng súng là công bằng, kỹ năng không ai hơn ai. Vậy là chúng ta có một phía bên phải với lợi thế bắn xa hơn. Cả hai biết được điều này, cho nên Player A phía còn lại không thể kết thúc được đối phương. Vì với lợi thế này, A bên phải luôn di chuyển với khoảng cách đủ xa để có thể sử dụng tối đa sức mạnh của mình. Và lúc này thì pay to win đã xuất hiện. Dường như nhà làm game cũng đã nhận ra cái sai sót này của mình. Chính vì thế mà những năm gần đây họ đã cố gắng để mọi thứ có thể trở nên bình thường bằng việc các món đồ nạp tiền chỉ có hiệu ứng hoa hòe hoa sói khi kết liễu đối thủ, cũng như biến hình khi xử lý được nhiều mạng cùng một lúc. Có lẽ vì thế mà sự cân bằng của trò chơi đã dần dần được lấy lại. Tuy nhiên cái sự công bằng này chỉ đến từ những người chơi đã cống hiến rất nhiều cho Call of Duty. Nếu không phải là tiền bạc thì cũng phải là thời gian, đó là rất nhiều giờ chơi để có thể đủ cấp. Một ví dụ khác nữa chính là những phiên bản súng nạp có sẵn tầm ngắm. Điều này sẽ giúp cho các player có thêm một lợi thế để gắn thêm các phụ kiện. Tuy rằng nhiều anh em vẫn nghĩ rằng đơn giản là chỉ thêm một phụ kiện thôi thì cũng chẳng ảnh hưởng lớn đến cục diện của trận đấu. Điều này vừa đúng mà cũng vừa sai, tôi sẽ nói ở phần sau video. Quay trở về thực tế, rõ ràng là chúng ta không thể phân thân một player ra làm hai phe, và cũng làm sao mà kiếm được hai ông kỹ năng ngang nhau. Cùng với đó là vô số các biến thể những khẩu súng khác nữa. Với cả là cứ cho rằng là có khoảng cách đi, thế nhưng mà vào trận đấu di chuyển liên tội, mà nhà làm game cũng không nói rõ là bắn xa hơn, nhưng mà là xa bao nhiêu. Thông tin mập mờ làm cho anh em game thủ cũng có phần hơi hoang mang, mặc định rằng có kỹ năng là có tất cả. Về cơ bản thì đó cũng là điều đương nhiên, nhưng chúng ta hãy mở rộng ra các vấn đề. Người có thực lực thì đúng là đi đâu cũng sống được thôi, súng cơ bản cũng đủ để làm nên một chiến thắng. Cơ mà anh em mình có trình độ thì cũng phải nghĩ đến những người không có kỹ năng tốt chứ. Mới chập chân bước vào con hàng này, phải cày ít nhất là một thời gian thì mới có được full phụ kiện hoặc súng này súng kia. Thế nhưng việc nạp tiền sẽ mang lại một lợi thế, đó chính là thời gian, giúp cho những player ngay lập tức có được lợi thế từ việc có những khẩu súng xịn hơn, được trang bị sẵn sàng những phụ kiện đi kèm, mà có cần phải mất công cày cuốc làm gì đâu. Thế đổi ngược lại, người không nạp cần mất nhiều thời giờ hơn vì tỷ lệ chiến thắng ngay thời điểm này đã bị hạ xuống, lại phải cày nhiều hơn nữa. Cho nên đôi khi người chơi bị lẫn lộn bởi những cái thứ này cũng là chuyện bình thường. Kết luận lại, nói gì thì nói, việc có kỹ năng đương nhiên là có một lợi thế, nhưng không thể phủ nhận việc con game có thêm các yếu tố hỗ trợ bên ngoài để giành chiến thắng. Chúng ta cùng so sánh với tựa game PUBG Mobile, khi mà tất cả những người chơi vào chinh chiến từ bầu trời nhảy xuống đất đều công bằng như nhau, không ai có súng xịn, phụ kiện hoặc bất cứ món đồ nào trước để có lợi thế. Gần như tất cả các chế độ chơi của con hàng này đều yêu cầu các player phải nhặt súng hoặc cùng có một trang bị vũ khí như nhau. Ở điểm này mới chính xác là sự công bằng không pay to win. Ở tựa game chính, nơi mà khá nhiều anh em vẫn còn đang nghiền ngẫm với những người chơi bình thường, tất nhiên là các anh em sẽ chẳng mấy khi để ý đến cái việc vấn đề đó, cũng như cho rằng với các chỉ số nâng cấp bên trên không thể nào mà khiến cục diện thay đổi được. Thế nhưng mà hãy nhìn vào những cái trận đấu giải, khi phần thưởng lên đến cả vài chục tỷ mà Activision đã thực hiện nó ở những Championship, thì đây sẽ lại là cả một cái vấn đề. Khi mà tất cả các game thủ tham gia phần lớn đều chuẩn bị cho mình một chiếc súng xanh đỏ tím vàng, chứ cực kỳ hiếm dân chơi đồ cơ bản. Cũng có nhưng mà không nhiều. Một phần là vì nó không ngầu, nhưng cũng một phần vì cái lợi thế nho nhỏ kia sẽ giúp gia tăng được thêm tỷ lệ chiến thắng. Tất nhiên là cái sự khác biệt mà chúng ta thấy cũng không đáng kể lắm này, giúp cho nhà làm game có thêm rất nhiều cơ hội để bán những skin. Tính cả anh em thì tôi lại chả đi guốc trong bụng rồi, thay đổi tí màu mè thì cũng gọi là thích thú hợp mắt thôi, chứ làm sao mà đã xuống tiền được. Cơ mà việc có thêm một chút tính năng giống như cái tầm ngắm ấy kìa, chốt hạ nó dễ hơn nhiều. Chuyện này thì cũng đã nằm trong lòng bàn tay tính toán của các nhà làm game rồi.
Kết luận lại, rõ ràng Call of Duty Mobile có yếu tố pay to win nhưng không làm ảnh hưởng quá lớn đến môi trường chơi game bình thường. Tuy nhiên, nếu áp dụng cả trong các giải đấu lớn thì đây cũng vẫn là một lợi thế so với súng cơ bản. The Gamer cũng không phủ nhận việc chơi game nào thì cũng cần phải có kỹ năng. Anh em chơi game bình thường thì không nói làm gì cả, nhưng mà anh em có trình độ sẽ chỉ thấy được tầm quan trọng khi tham gia những trận đấu lớn. Chỉ một chút lợi thế nho nhỏ thôi cũng không thể nào mà bỏ qua được. Hãy thử tưởng tượng mà xem, liệu rằng chúng ta có chấp nhận một đối thủ được lắp 5 phụ kiện vì có săn tâm ngắm, còn anh em mình thì chỉ lắp được có 4 thôi vì phải để một slot cho Red Dot rồi. Còn nếu mà anh em vẫn chấp niệm mà không cần phải trang bị tâm ngắm thì rõ ràng là mình vẫn bị thiệt thòi hơn so với đối thủ. Sau khi trả lời câu hỏi đó thì việc lợi thế quan trọng hay không và quan trọng ở trong trường hợp nào thì cũng đã có lời giải đáp. Vậy là anh em mình đi đến một cái tổng kết. Call of Duty Mobile có yếu tố pay to win, nhưng nếu kỹ năng tốt, player hoàn toàn có thể nắm được thế trận mà không cần phải nạp lủng gì cả. Ok, vậy là kết thúc câu chuyện dành cho nhiều anh em cứ thắc mắc hỏi tôi là con game mà pay to win ở chỗ nào. Thì như tôi đã giải thích ở bên trên rồi đấy, nó pay to win ở hai phương diện sau. Đầu tiên là việc chi tiền có thể tiết kiệm được thời gian để có những trang bị tốt, và thứ hai là việc phụ kiện có tâm ngắm là điều rõ ràng rồi. Việc chúng ta thích thú một trò chơi, hãy chơi nó như một niềm vui. Đúng như cái tiêu chí của kênh là chúc anh em một ngày chơi game vui vẻ. Phần lớn các anh em tham gia Call of Duty Mobile chủ yếu không phải là để tham gia thi đấu. Vậy thì chúng ta hãy nên có một cái nhìn thoải mái khi người khác, chẳng hạn như là tôi này, lên tiếng chê bai một điều gì đấy. Mà tôi nói thật với anh em nhé, Call of Duty là một trong những cái trò chơi yêu thích nhất của tôi. Đây cũng chính là lý do mà tại sao trên kênh tới thời điểm hiện tại Call of Duty là video mà ekip làm nhiều nhất. Thế mà anh em cứ bảo tôi anti trò chơi này, tôi ghét trò chơi này, thế nên là tôi biết chê trò chơi này. Anh em nói như thế là hơi bị cay. Nếu một trò chơi khiến chúng ta vui thì chỉ nên cười thôi. Hãy chơi game để giải trí. Game nào thì cũng phải có cái hay và cái tốt. Là một reviewer thì chúng tôi làm sao mà khen mãi một trò chơi được. Yêu đến mấy thì cũng vẫn phải có những cái thứ mà chưa ổn chứ. Tính thì cũng có tí thảo mai đấy. Cơ mà cái gì nó không hay thì anh em phải cho tôi chê bai chứ. Thế còn anh em thấy sao về trò chơi này? Hãy để lại cho chúng tôi một comment về ý kiến của mình nhé. Và nếu như video này hay, mang lại một vài giây phút thư giãn, giải trí, mà cái video này thì cũng không giải trí lắm, cái này là tôi đang giải thích thôi. Nhưng mà dù sao thì hãy cứ cho chúng tôi một like, hay nhiều hơn là một subscribe để có động lực ra tiếp những video mới. Hẹn gặp lại các anh em trong những video lần sau. Và bây giờ thì xin chào.